Ôi, cam ngon đó nha. Nhà vừa xem những cái thước phim ở tại bảo tàng Hồ Chí Minh ha, thì thật sự khi mà đi vào bảo tàng Hồ Chí Minh thì rất là ấn tượng với những gì mà bác đã trải qua trong suốt quá trình cuộc đời của bác ha. Rồi tiếp sau đây nên là đứng ở Hồ Gươm. Đây là một trong những địa điểm mà có thể nói là tất cả mọi người đều đến Hà Nội đều muốn ghé đây chụp những tấm hình kỷ niệm nhất tại đây. Nó nằm ở trong trung tâm, giống như là mình gọi là phố đi bộ đi cả nhà. Thì cái này thường là tối thứ bảy là đông nhất ha, rất là vui luôn. Thì tối ngày hôm nay Ninh sẽ ở đây và giới thiệu đến cả nhà. Ở ngoài đây rất là nhiều những hoạt động, thì cả nhà thấy sau lưng Ninh đang có hoạt động của dồi, thì ở đây là những trưng bày những hoạt động, và bên phải của Ninh có hoạt động của Viettel nữa, nhưng mà ngày 24 mới tổ chức ha. Thì khi vào đây thì cả nhà sẽ gửi xe ở ngoài, cả nhà không có được đi vào đây. Thì nó giống như là phố đi bộ Nguyễn Huệ ở trong Sài Gòn mình vậy đó cả nhà. Rồi cả nhà gửi xe ngoài kia thì giá dao động là từ 20 đến 30 ngàn đồng á. Thì bây giờ nên xin mời cả nhà khám phá Hồ Gươm. Let's go. Wow, khi đi một vòng ở cái Hồ Gươm này, cả nhà thấy không khí rất là trong lành nha. Nếu mà thật sự nếu mà cả nhà đi vào cái mùa hoa phượng nở thì nghĩ sẽ rất là đẹp luôn á cả nhà. Mùa hoa phượng nở ha. Còn sau lưng của Ninh đó là trụ sở của báo Nhân dân ha. Đi dọc cái đường này cả nhà sẽ luôn luôn thấy rất là nhiều những hoạt động, người ta có thể trưng bày những cái tác phẩm nghệ thuật qua đây luôn. Và nên nhìn cái nguyên cái Hồ Gươm này cả nhà, nhìn giống tựa như là Hồ Xuân Hương vậy đó, nhưng mà nó chỉ thiếu một điểm nhấn duy nhất thôi, đó chính là tháp rùa thôi. Nhìn rất là giống Hồ Xuân Hương. Hồ Hoàn Kiếm hay còn gọi là Hồ Gươm được mệnh danh là viên ngọc sáng của thủ đô Hà Nội. Nơi đây đã trở thành điểm đến nổi tiếng thu hút du khách, gắn liền với đời sống văn hóa của người dân Hà Thành bao đời nay. Hồ Gươm còn có một số tên gọi khác như Hồ Tả Vọng, Hồ Lục Thủy, Hồ Nước Xanh hay Hồ Thủy Quân, bởi hồ từng là nơi để huấn luyện thủy binh chiến đấu. Đến thế kỷ 15, hồ được đổi tên thành Hồ Hoàn Kiếm, Trả Gươm, gắn liền với sự tích trả gươm báu cho rùa vàng của vua Lê Thái Tổ. Từ đó đến nay, Hồ Hoàn Kiếm được bảo tồn trở thành di tích lịch sử văn hóa có ý nghĩa quan trọng của thủ đô nói riêng và cả nước nói chung. Địa điểm của Ninh đứng ở đây, Ninh nghĩ chắc cũng là một trong những địa điểm đẹp nhất để nhìn về tháp rùa ở cả nhà. Thì Ninh sẽ nói với các nhà chút xíu thông tin nha. Ở cái Hồ Gươm này cả nhà là có 4 cái biểu tượng để các nhà tham quan ha. Thì thứ nhất đó là tháp rùa bên đây, thứ hai là cầu Thi Húc màu đỏ bên kia ha, là rất nhiều những ngày Tết các cô chú chụp hình quanh cái cầu đó. Thứ ba là cái tháp Hòa Phong. Thứ tư đó là cái tượng của vua Lê trả thanh gươm cho rùa ha. Thì đó là những cái nơi mà cả nhà có thể chụp hình và check in tại những địa điểm đó tham quan. Nhưng mà cái điều rất là hay á cả nhà, ở đây đó là nó có rất là nhiều những cái nhành sụn, nó sụi bóng xuống dưới cái Hồ Gươm á, nó tạo một hiệu ứng rất là đẹp ha. Và đặc biệt nếu mà cả nhà đi vào cái mùa mà hoa phượng nở nữa thì nghĩ chắc là đẹp vô cùng luôn á. Nhưng mà thật sự nếu mà thời tiết thích hợp nhất để cho cả nhà đi á, đó chính là mùa xuân Hà Nội và mùa thu Hà Nội ha. Mà thường á mùa thu Hà Nội là lãng mạn hơn, nên là cả nhà thấy rất là nhiều những bài hát thơ ca nói về mùa thu á. Tại thật sự mùa thu nó cứ nhẹ nhàng, thời tiết thì se lạnh, rất là thích, hợp cho những cái cuộc dã ngoạn, đặc biệt là đi thông dong quanh Hồ Gươm cũng là quá đẹp rồi. Nói riêng về cụ rùa chút xíu ha, thì rất lâu rồi thì cụ rùa đã không ngoi lên mặt nước nữa. Trước đây thì lâu thì mọi người đều thấy được cụ rùa ngoi lên mặt nước, nhưng mà bây giờ nên nghĩ chắc cụ rùa chắc đã là rất là nhiều tuổi rồi đó. Rồi
Cái này gói từ lá gì chị? 100.000 duy nhất được không? Không. Em mất 100.000. Gói bằng lá rong nha. Đây đây rồi. Đây à. Rồi, cái nhà đây là cũng là một trong những đặc sản của Hà Nội nha cả nhà. Có thì cái nhà ta ăn ha. Ở đây là một gói gì nè cả nhà, gói bằng lá dong nha. Thì một gói gì là 50.000. Hai lạng 50.000. Còn 1 ký là nhiêu? 250. Ký thì chị lấy 240. Ký thì chị lấy 24. Bên đó là bánh gì? Cái này là bánh cuốn. Bánh cuốn. Bánh cuốn. Sản Hà Nội đấy. Cầu Thê Húc là cây cầu gỗ sơn màu đỏ rực rỡ bắc ngang qua hồ Hoàn Kiếm, nối liền bờ hồ với đền Ngọc Sơn. Cầu được xây dựng vào năm 1865 bởi thần siêu Nguyễn Văn Siêu với ý nghĩa ngưng tụ hào quang. Cầu Thê Húc có kiến trúc uốn cong mềm mại như con tôm, với 15 nhịp và 32 chân cột gỗ tròn xếp thành 16 đôi. Mặt cầu được lát ván gỗ liêm, thành cầu sơn màu đỏ son. Trên lan can có gắn 36 con tiện hình con kìm. Cầu Thê Húc là một trong những biểu tượng của Hà Nội, góp phần tạo nên vẻ đẹp thơ mộng và cổ kính cho Hồ Gươm. Được xây dựng vào thế kỷ 19, đền Ngọc Sơn mang vẻ đẹp kiến trúc độc đáo, thể hiện tinh hoa văn hóa và tín ngưỡng của người Việt Nam. Ngôi đền được xây dựng theo lối kiến trúc truyền thống với các chi tiết trang trí tinh xảo. Cổng đền được chạm khắc hình rồng phượng uy nghi, mái đền cong cong như lưỡi liềm tạo nên vẻ đẹp thanh thoát, nhẹ nhàng. Bên trong đền là các pho tượng Phật và các vị thần linh, thể hiện lòng thành kính và sự tôn nghiêm của người dân. Người ta tìm lại Dạ, chị nhưng mà bây giờ thì tôi cái hồ nó còn như con nữa. hồ đấy bây giờ là người ta thả nhưng không nhiều cái thằng Tán Duyên ấy. Dạ. Đợt trước bọn mình va những cái cây để ven ấy là cây chỗ này cây thì là ra cái gốc cái rễ là nhìn đấy là họ bắn. Dạ. Vậy là Nhưng mà trên hồ Đồng Mô có cái giống này. wow. Vậy là cái giống rùa này đặc biệt ở đây. Giống đặc biệt. Mình trong cái này thì đúng là từ đấy thì trời như vậy. Cái con này. Dạ. Trên Đồng Mô cũng có con nữa. Dạ. Nhưng tuyên truyền có thật hết. Quá lớn luôn á. Rùa này là cái thấy lớn như vậy luôn cái này. Còn con này là cái này em ơi ông ấy cứu đấy. Dạ. Thì là cái con này ngày trước mình đi học là nó vẫn thực phẩm vẫn hại lên. Chính con cụ rùa này là ngồi lên cứu mấy lần. Dạ. Ốm đau không đánh. Có phải là do cái hồ nước nó bị ô nhiễm quá không? Mình không có nồi lên. Thì đúng rồi, một con là trên 567 kìa. Một con là trên 567. Tức là những cái con rùa như này là có phải gần như lại cả trăm năm. Dạ. Con này thì đúng rồi trời chỉ thể sử 15 thì trời như vậy. Nó là sáu. Không vậy. Đúng. Con rùa nó sống được các xử lý bớt thì được. Họ quen môi trường này rồi. Dạ. Nó hay xử lý nhiều được. Dạ. Em thấy với có một Nó có một cái mỗi nơi nó có một cái gì đấy riêng biệt chứ. Wow. Cái gì đấy cho ở chỗ này ngay rồi mình dân Hà Nội khi nào mình thấy khó chịu mình đi đây ra chỗ nhà thờ ấy, những cái gọi là cái năng lượng ấy nó làm cho mình vui lên ấy. Dạ. Có thật năng lượng làm cho mình vui. Cái không khí đấy mình không rõ nhưng mà có thể là mình nghĩ là khi mọi người đến đây thăm ai cũng vui vẻ. Trước hết những thứ cuộc sống đi không mình vui vẻ thì cho nên là mình cảm thấy đến đấy mình cảm thấy vui. Có những chỗ mình thấy ô nhiễm không thấy mình thấy mệt. Nhưng mà đến những chỗ như này chỗ khu nhà thờ mấy cái chỗ vui vẻ của cổ thì có những người hơi dữ nhưng mà gọi là thích có một số hơi dữ dằn. mình cũng ông nội mình rồi có thánh nhà mình ở trên phía dưới mình không thích ở trên này, mẹ không thích ở phía trên mà
có những người bạn mình ở trên này học cùng nhà họ bé nó lúc chơi chút cuộc sống khó khăn thì có lúc thế, bây giờ đỡ hơn đấy. Dạ. Giúp tôi có một số ít. Cảm ơn nhiều. Dạ. Nên sẽ gợi ý cho cả nhà trên một địa điểm ở tại Hồ Gươm mà cả nhà cũng có thể enjoy ha. Đó chính là nơi nhà hát múa rối nước Thăng Long nha cả nhà. Thì cả nhà cũng có thể vào đây và xem văn hóa múa rối nước ha. Thì ở đây là điểm mua vé và ở kia là có lịch biểu diễn trong tuần đó cả nhà. Thì nó sẽ có cái lịch biểu diễn trên đó, cả nhà cũng có thể tham khảo nha. Ở tại Hồ Gươm này nên sẽ giới thiệu cho cả nhà một quán cà phê trứng rất nổi tiếng, đó là quán cà phê Đinh. Thật sự ở ngoài Hà Nội cả nhà nên tìm những quán cà phê giống vậy này nó sẽ đậm chất hơn rất là nhiều so với những quán cà phê mà bán ở ngoài đường ha. Nó cứ đi vào một con phố nhỏ đại loại với cái nhà lên một cái nơi ha. Ra khỏi Hồ Gươm cả nhà nên thử một chút xíu kem nha. Ở đây kem giống như là tất cả mọi thứ đồng giá 20.000 cả nhà. Kem ốc quế sữa chua. Canh một cây ốc quế sữa chua nha. Wow, đẹp quá, cảm ơn em. Cảm ơn các bạn đã xem kênh. Nếu thích các bạn hãy bấm đăng ký để